Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Trong thế giới giang hồ, đầy hiểm ác của Kim Dung, võ công thì vô vàn như lá rừng mùa thu, nhưng tay không tấn công thì có 4 loại chính: quyền pháp, trường pháp, trảo pháp và đặc biệt là chỉ pháp. Trong đó, chỉ pháp là một tuyệt kỹ lợi hại, chỉ cần điểm nhẹ một cái là đối thủ hồn lìa khỏi xác. Nhưng không dễ chút nào đâu, luyện chỉ pháp đòi hỏi nội lực cực kỳ thâm hậu, cứ thử thiếu nội lực mà luyện thì ngón tay sẽ mềm như bánh bao ngay thôi. Hôm nay, Nagi tôi sẽ cùng các bạn khám phá top 10 loại chỉ pháp mạnh nhất trong giang hồ Kim Dung. Đảm bảo rằng những chiêu thức này không chỉ nhanh như chớp, mà còn đủ uy lực để phá tan mọi phòng thủ, kẻ địch sẽ không kịp trở tay mà đi gặp ông bà. Ngay tại chỗ, trước khi bắt đầu, xin thông báo là video này sẽ không đề cập đến lục mạch thần kiếm, bởi chiêu thức đó thiên về kiếm pháp hơn. Hẹn các huynh muội trong một video khác về kiếm pháp nhé. Nào, hãy cùng nhau bước vào thế giới thần bí của chỉ pháp ngay sau đây. Huyền Thiên Chỉ, khi ngón tay trở thành máy làm đá. Hắc Bạch Tử, một trong Giang Nam tứ hữu, vốn là một tay cờ vây lừng danh nhưng lại sở hữu một môn công phu kỳ lạ đến mức ai cũng phải há hốc mồm. Công phu này có chút giống với môn chỉ pháp Hắc Phong chỉ đã thất truyền từ lâu, nhưng đừng nhầm lẫn, vì phiên bản của Hắc Bạch Tử bá đạo hơn nhiều. Trong tác phẩm Tiếu Ngạo Giang Hồ, trong một buổi luận bàn về rượu của lệnh Hồ Sung và Đan Thanh tiên sinh, đang ngồi nhâm nhi chén rượu, anh Sung tự dưng nói với Đan Thanh, rượu ngon thì phải có đá lạnh mới tuyệt vời. Chẳng phải chờ lâu, Đan Thanh liền gọi ngay Hắc Bạch Tử đại sư phụ trong việc làm đá. Và thế là Hắc Bạch Tử, chẳng nói chẳng rằng, đưa ngón tay trỏ của mình chọc nhẹ vào trong chậu nước. Chuyện gì xảy ra? Mặt nước lập tức bắt đầu sủi bọt, những chấm trắng li ti hiện lên. Chỉ trong chốc lát, làn sương trắng bốc lên từ chậu nước, rồi từng miếng băng mỏng xuất hiện. Càng lúc những miếng băng càng dày thêm, và chỉ trong thời gian uống cạn một tuần trà, chậu nước đã biến thành một khối băng hoàn chỉnh. Ngón tay trỏ của Hắc Bạch Tử đúng là máy làm đá chính hiệu. Đại lực kim cương chỉ và câu chuyện trăm năm bí ẩn. Đại lực kim cương chỉ, đây là môn võ công độc môn của Kim Cương phái, nổi tiếng với uy lực khủng khiếp, có thể bẻ gãy cả tay chân người thường chỉ bằng một ngón tay. Hai vị anh hùng là Du Đại Nham và Ân Lê Đình của võ đang thất hiệp đã không may trở thành nạn nhân dưới tuyệt chiêu tàn bạo này. Còn nhớ, chính đại lực kim cương chỉ cũng đã khiến Không Tính đại sư, một cao tăng của Thiếu Lâm, mất mạng trong một trận đấu, dù ông sở hữu chiêu long trảo thủ. Kinh khủng hơn cả là, để chữa lành những vết thương gây ra bởi chiêu thức này, người ta phải dùng đến hắc ngọc đoạn tục cao, một loại thuốc quý hiếm mà cả giang hồ đều thèm muốn. Nghe qua tên thì chiêu thức này có vẻ giống kim cương chỉ của Thiếu Lâm. Thật ra thì nó bắt nguồn từ Thiếu Lâm tự. Ở Thiếu Lâm, có một quy tắc rất khắc nghiệt, học lén võ công là đại tội, sẽ bị phạt, gọt chân. Nghe thì tưởng như câu nói đùa, nhưng trong tập phim Tân ỷ Thiên Đồ Long Ký, quy định này đã gây ra nhiều tranh cãi. Đằng sau câu chuyện về Thiếu Lâm tự, còn có một bí mật kéo dài cả trăm năm trước. Chuyện kể rằng, 200 năm trước, một vị hòa công đầu đà với thân phận thấp kém, chỉ làm việc lặt vặt trong nhà bếp của Thiếu Lâm. Tên sư quản lý bếp núc lúc đó, tính tình nóng nảy, thường xuyên đánh mắng hắn. Chịu đựng quá lâu, vị đầu đà kia nuôi lòng oán hận, nhưng chẳng dám làm gì. Hắn âm thầm học lén võ công trong chùa suốt nhiều năm, kiên trì như học sinh ôn thi đại học. Rồi đến ngày Thiếu Lâm tự tổ chức kỳ khảo thí so tài cao thấp, hắn bất ngờ xuất hiện, tung chiêu trả thù, đánh gãy tay chân không biết bao nhiêu nhà sư. Thậm chí, Khổ Trí Thiền sư đã phải bỏ mạng trong cuộc tấn công này. Cuộc nội chiến khiến các tăng nhân trong chùa đấu đá, đổ lỗi cho nhau, khiến Khổ Tuệ Thiền sư tức giận bỏ đi khỏi Trung Nguyên và thành lập phái Thiếu Lâm Tây Vực. Câu chuyện từ đó khiến việc học lén võ công ở Thiếu Lâm trở thành điều cấm kỵ, ai dám vi phạm sẽ không có kết thúc tốt đẹp. Trận nội chiến này khiến cho Thiếu Lâm tự suy yếu, phải phong sơn hơn gần trăm năm. Cho nên, ở thời xạ điêu Tam Bộ Khúc, chúng ta không thấy được bóng dáng Thiếu Lâm tự, trong khi trước đó ở tác phẩm Thiên Long Bát Bộ thì Thiếu Lâm tự đã là Thái Sơn Bắc Đầu, ngồi vũng vàng đệ nhất trong giang hồ. Đến đầu tác phẩm ỷ Thiên Đồ Long Ký, Giác Viễn Thiền sư, chẳng biết trời xui đất khiến thế nào, lại vô tình luyện thành Cửu Dương Thần Công, môn võ công tuyệt đỉnh, trong khi đệ tử của ông là Trương Quân Bảo lại học võ theo cặp Thiết La Hán mà Quách Tương tặng. Sau này, Giác Viễn qua đời, còn Trương Quân Bảo không ai khác, chính là Trương Tam Phong, người sáng lập phái võ đang lừng danh. Quay trở lại với câu chuyện của hòa công đầu đà, ít ai biết rằng sau khi bỏ trốn đến Tây Vực, hắn đã âm thầm lập nên Kim Cương phái. Và thế là hàng trăm năm sau, truyền nhân của hắn, A Nhị và A Tam, trở thành những kẻ làm việc cho Nhữ Dương Vương phủ. Chính A Tam đã đánh tàn phế Du Đại Nham,
còn anh nhị lại bẻ gãy tay chân của Ân Lê Đình. Với ngón đòn đại lực kim cương chỉ, chiêu thức này thoát thai từ kim cương chỉ của Thiếu Lâm Tự, hai người này đã khiến cho mọi chuyện trở nên rối ren, và khiến Trương Vô Kỵ hiểu lầm rằng chính phái Thiếu Lâm là hung thủ. Câu chuyện này chỉ được hé lộ khi thân phận của A Nhị và A Tam bị lộ ra trong ỷ Thiên Đồ Long Ký. Kim cương chỉ, một ngón xuyên thấu cả thiên hạ. Kim cương chỉ, cái tên đã vang danh thiên hạ của Hoàng Mi Đại Sư. Môn chỉ pháp này được ông tu luyện đến mức xuất thần nhập hóa, với uy lực xuyên thấu cực mạnh, chẳng gì có thể phá nổi. Nhờ kim cương chỉ mà Hoàng Mi đã tự hào bước vào hàng ngũ những cao thủ hàng đầu, khiến ai nghe đến tên cũng phải nể sợ. Câu chuyện này bắt đầu khi Hoàng Mi Đại Sư lang thang đến Sơn Đông, vô tình gặp phải một vài thành viên của nhà Mộ Dung. Những người này có vẻ chẳng kiêng nể gì, nói thẳng rằng chỉ lực của Hoàng Mi Đại Sư thật tầm thường, chẳng xứng đáng với danh tiếng của ông chút nào. Cảm thấy bị xúc phạm, Hoàng Mi Đại Sư không thể kiềm chế được nữa, liền quyết định thể hiện ngay tại chỗ. Với một cái chỉ nhẹ nhàng nhưng đầy uy lực, Hoàng Mi đã đục thẳng vào người đối phương, tạo ra một cái lỗ thủng trên người một vị trưởng lão trong nhà Mộ Dung. Ngay lập tức, cả giang hồ phải giật mình, cuối cùng Mộ Dung Bác đã ra tay để lấy lại thanh danh cho Mộ Dung gia. Thế nhưng, sự nghiệp huy hoàng của Hoàng Mi Đại Sư không chỉ dừng lại ở những màn chọc thủng đơn giản. Đến cuối đời, tại Thiếu Lâm Tự, ông đã dùng tuyệt kỹ kim cương chỉ xuất thần nhập hóa của mình để đối đầu với Đoàn Diên Khánh, người đứng đầu trong tứ đại ác nhân với tuyệt kỹ Nhất Dương Chỉ. Cả hai đã thi đấu với nhau bằng cách vẽ 108 đường của bàn cờ vẩy trên nền đá xanh. Nghe qua là thấy uy lực đáng gờm thế nào rồi. Huyễn Âm Chỉ, ngón tay lạnh giá, nỗi đau xuyên thấu. Huyễn Âm Chỉ, cái tên nghe thì êm ái, mơ hồ như một làn sương nhưng thực tế lại đáng sợ chẳng kém gì, bị đông lạnh trong tủ đá. Đây là môn tuyệt kỹ độc môn của Hỗn Nguyên Phích Lịch Thủ, Thành Côn, một kẻ có tính cách và chiêu thức lạnh lùng như chính cái tên của môn công phu này. Môn chỉ pháp này, nói một cách đơn giản, là đưa đạo âm hàn nội lực xuyên vào cơ thể đối thủ. Đừng tưởng đây là một kiểu massage đông y nhẹ nhàng, thực chất nó chẳng khác gì cơn ác mộng băng giá, chạy khắp thân thể. Chỉ cần chúng phải huyễn âm chỉ, nội lực âm hàn sẽ du tẩu toàn thân, chạy tới đâu là đau đớn tới đó. Nếu bạn chỉ ngồi yên không cử động thì còn đỡ, nhưng chỉ cần bạn nhúc nhích nhẹ, cả người sẽ cảm thấy như hàng ngàn cây kim băng nhỏ châm vào khắp nơi. Nghe đã thấy đủ nhột rồi, nhưng trên thực tế, nó còn khủng khiếp hơn thế. Không có nội lực thuần dương, thì đừng mong hóa giải được cái thứ âm hàn này. Mà ngay cả có nội lực thuần dương đi nữa, cũng phải là cao thủ, mới chịu nổi cơn đau khủng khiếp mà huyễn âm chỉ mang lại. Chính vì vậy, trong ỷ Thiên Đồ Long Ký, Thành Côn đã dễ dàng dùng tuyệt chiêu này để hạ gục không trượt phát nào 7 đại cao thủ của Minh giáo tại Quang Minh Đỉnh. 7 người kia chúng chỉ mà đau đớn quằn quại, chẳng khác nào bị đóng băng, từ trong ra ngoài, chỉ chờ người tới thu nhặt. Tuy nhiên, dù huyễn âm chỉ có lạnh lẽo và đáng sợ đến đâu, cuối cùng cũng phải cúi đầu trước sức mạnh của Cửu Dương Thần Công. Nội công thuần dương bậc nhất thiên hạ, do Trương Vô Kỵ luyện thành. Trương Vô Kỵ, với cái lò sưởi di động trong người, đã dễ dàng hóa giải được âm hàn của huyễn âm chỉ, khiến Thành Côn ngậm ngùi nhìn tuyệt chiêu của mình bị vô hiệu hóa như cục nước đá tan trong lửa. Đa La Diệp Chỉ, khi ngón tay thành máy nghiền đá. Đa La Diệp Chỉ, một cái tên nghe vừa thâm thúy vừa nguy hiểm, thuộc hàng độc bá trong 72 tuyệt kỹ của Thiếu Lâm. Môn công phu này đòi hỏi người luyện phải có nội lực cực kỳ cao thâm, đủ để biến ngón tay trở thành vũ khí hủy diệt. Khi xuất chiêu, ngón tay bắn ra nhanh như gió, chỉ lực thì mạnh như cơn lốc, đủ sức xuyên thủng cả đá, khiến người nghe thôi cũng đủ lạnh sống lưng. Trong Thiên Long Bát Bộ, Cưu Ma Chí, vị tăng lừng lẫy từ Tây Vực, đã từng sử dụng Đa La Diệp Chỉ trong một màn phô diễn nội công vô cùng bá đạo. Tại Thiên Long Tự, ông thong thả dạo bước quanh một cái hòm gỗ, như thể đang chuẩn bị cho một bài vũ đạo nào đó. Thế rồi, bất thình lình, 10 ngón tay của lão bắt đầu nhảy múa, liên tiếp điểm ra, và chẳng mấy chốc, nắp hòm gỗ tung lên, nhảy nhót loạn xạ như đang chơi trò nhảy lò cò. Chỉ trong nháy mắt, cái hòm kia đã vỡ tan thành từng mảnh, khiến mọi người phải đứng hình không kịp chớp mắt. Đúng là bắn tay như bắn súng, chỉ có điều súng của Cưu Ma Chí không bắn đạn mà bắn đá vỡ. Câu chuyện về Đa La Diệp chỉ chưa dừng lại ở đó. Khi đấu với Hư Trúc, Cưu Ma Chí lại sử dụng tuyệt chiêu này một lần nữa, với hy vọng đè bẹp đối thủ bằng sức mạnh ngón tay bá đạo. Nhưng ai ngờ, Hư Trúc, chàng thiếu niên lơ ngơ mới học La Hán Quyền, môn công phu nhập môn của Thiếu Lâm, lại có Tiểu Vô Tướng công phụ trợ. Nhờ vậy mà Hư Trúc đã nghênh chiến một cách thần kỳ, khiến Đa La Diệp chỉ của Cưu Ma Chí bị hóa giải giữa chừng như
Quả xì hơi, môn chỉ pháp này tưởng chừng như đơn giản, nhưng đòi hỏi nội công phải thâm sâu đến mức đáng nể. Đa La Diệp Chỉ, với sức mạnh xé đá, phá gỗ, có thể nói là một trong những chiêu thức bá đạo nhất mà Cưu Ma Chí từng thi triển. Nhưng dẫu bá đạo đến đâu, khi gặp phải một đệ tử Thiếu Lâm mới học võ, nhưng có thêm tiểu vô tướng công thì cũng phải chịu thua. Đúng là võ lâm luôn chứa đựng những bất ngờ chẳng ai ngờ tới. Niêm Hoa Chỉ, khi ngón tay hóa thành tuyệt kỹ thiền định. Niêm Hoa Chỉ, nghe qua thì tưởng là một chiêu thức nhẹ nhàng, thanh thoát, chỉ để cầm hoa cười, nhưng đằng sau vẻ ôn hòa đó lại ẩn chứa một uy lực không hề tầm thường. Môn công phu này là một trong 72 tuyệt kỹ nổi tiếng của Thiếu Lâm Tự, lấy cảm hứng từ giai thoại Thiền Niêm Hoa Vi Tiếu. Trong câu chuyện đó, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni chỉ cần đưa một cành hoa lên, và tôn giả Ca Diếp đã lập tức hiểu thấu đáo đạo lý, phá lên cười. Một cái cười, một sự khai thị. Từ đó, môn công phu Niêm Hoa Chỉ ra đời, nhẹ nhàng mà thâm sâu như triết lý nhà Phật. Trong tác phẩm Thiên Long Bát Bộ, Huyền Độ đại sư của Thiếu Lâm chính là người đã luyện đến mức xuất thần nhập hóa tuyệt kỹ này. Khi thi triển, ông chỉ cần đưa ngón tay trỏ và ngón giữa lại gần nhau, nhẹ nhàng như nhón lấy một bông hoa, trông thì thật thanh tao nhưng thực ra lại đủ để khiến đối thủ nằm im như tượng. Niêm Hoa chỉ không nhằm mục đích sát nhân, mà chỉ để kiềm chế, phong tỏa huyệt đạo của đối phương, đúng là một môn công phu nhân đạo và đầy tính thiền định. Thế nhưng, có người lại dùng tuyệt kỹ này theo một cách hoàn toàn khác biệt. Cưu Ma Chí, một tay chơi bậc thầy từ Tây Vực, với công phu tiểu vô tướng công trong tay, đã mượn chiêu thức này để đánh bại cả Huyền Độ đại sư. Chẳng những thế, uy lực mà Cưu Ma Chí thể hiện còn vượt qua cả Niêm Hoa Chỉ chính gốc, khiến giang hồ phải kinh ngạc thốt lên, Niêm Hoa mà mạnh thế này sao? Trong Thiên Long Bát Bộ, cảnh tượng ấy thật đáng nhớ. Một bên là Huyền Độ đại sư, khổ công tu luyện môn công phu này trong bao năm, cố gắng đem sự thanh tịnh của Phật pháp vào võ thuật, còn bên kia là Cưu Ma Chí, dùng chính công phu của mình để biến Niêm Hoa Chỉ thành một chiêu thức đầy uy lực tấn công. Hai lối đi, hai cách dùng khác nhau, tạo nên một trận đấu căng thẳng nhưng đầy chất thiền. Vô tướng kiếp chỉ, khi đòn đánh trở thành không khí. Vô tướng kiếp chỉ, một trong 72 tuyệt kỹ nổi danh của Thiếu Lâm, nghe tên thôi đã thấy có chút mờ mờ ảo ảo. Đặc trưng của môn võ này là vô sắc vô tướng, nghĩa là ra chiêu mà không thấy chiêu, đánh mà chẳng ai biết mình vừa bị đánh. Nghe có vẻ khó tin, nhưng đừng vội cười, vì những ai trúng phải vô tướng kiếp chỉ thì không biết mình trúng đòn cho đến khi ngã xuống. Trong Thiên Long Bát Bộ, câu chuyện về Huyền Bi đại sư và vô tướng kiếp chỉ lại trở thành một bi kịch đầy oan khuất. Vị đại sư này vốn là cao tăng của Thiếu Lâm, được phái xuống Tây Nam để báo tin và giúp đỡ anh em nhà Đoàn Chính Minh trước âm mưu của tứ đại ác nhân. Ông đã dừng chân nghỉ tại Thân Giới Tự, nằm ở biên giới Đại Lý, nhưng thật không ngờ lại bỏ mạng chính tại nơi này. Và điều gây bất ngờ hơn nữa là ông bị giết bởi chính tuyệt kỹ mà ông khổ luyện cả đời, vô tướng kiếp chỉ. Chỉ lực vô hình ấy đã ra tay quá nhanh và hiểm hóc, khiến Huyền Bi đại sư chưa kịp hiểu chuyện gì đã trở thành người thiên cổ. Vụ án này lập tức gây chấn động giang hồ, và nghi ngờ đầu tiên đổ dồn về phía Mộ Dung Phục, người nổi danh với môn võ gậy ông đập lưng ông của nhà Mộ Dung. Với khả năng dùng chiêu thức của đối phương để phản đòn, Mộ Dung Phục bị gán là hung thủ, mặc dù hắn chẳng hề có chút hứng thú gì với cái chết của Huyền Vi đại sư. Nhưng như thường lệ, giang hồ không cần bằng chứng, chỉ cần có lý do là đủ để buộc tội. Chưa dừng lại ở đó, Cưu Ma Chí, tay chơi võ công đa năng đến từ Tây Vực, cũng đã có lúc dùng tiểu vô tướng công của mình để thách đấu với vô danh thần tăng tại Thiếu Lâm Tự. Cưu Ma Chí đã hy vọng rằng chiêu thức vô hình này sẽ gây khó dễ cho thần tăng. Nhưng đời không như là mơ, dù có vô sắc, vô tướng đến mấy thì cũng không làm được gì trước vị thần tăng có võ công tuyệt đỉnh. Vô tướng kiếp chỉ có thể đáng sợ với người thường, nhưng với vô danh thần tăng, nó chẳng khác gì gió thoảng qua tai. Đạn chỉ thần công, khi sỏi đá cũng biết bay. Đạn chỉ thần công, hay còn gọi là đàn chỉ thần thông, nghe qua cứ tưởng là một trò đùa, dùng ngón tay để bắn sỏi. Nhưng đừng nhầm, đây là tuyệt kỹ bá đạo trong võ lâm, được sáng tạo bởi Đông Tà Hoàng Dược Sư, vị đảo chủ nổi danh ở Đào Hoa Đảo, người có sở thích và tính cách kỳ quái. Môn công phu này được sinh ra cho những ngày lười biếng. Khi bạn chẳng muốn đi lại để đối mặt với kẻ thù, chỉ cần đứng từ xa mà cũng có thể nã đạn vào đối phương. Hoàng Dược Sư với nội lực thâm hậu, chỉ cần lấy vài viên sỏi nhỏ từ đất, rồi nhẹ nhàng dùng ngón cái và ngón trỏ búng đi. Nhưng đừng để kích thước tí hon của viên sỏi đánh lừa. Nội lực của ông đã biến nó thành một viên đạn thực thụ, đủ sức khiến đối thủ phải chao đảo. Nhiều khi còn nằm lăn quay ra đất mà chẳng hiểu vì sao mình lại thua.
Đạn chỉ thần công của Hoàng Dược Sư đã đạt tới đỉnh cao, được sánh ngang với nhất dương chỉ của Nam Đế, đúng là 19-1-10 về độ sát thương và đau đớn. Trong Anh hùng xạ điêu, chiêu thức này đã giúp Hoàng Dược Sư thoát khỏi nhiều tình huống oái oăm, đánh bay kẻ thù như đuổi ruồi, mà không cần phải tốn sức. Sau đó, đến thần điêu hiệp lữ, Hoàng Dược Sư đã truyền lại tuyệt kỹ này cho Dương Quá, chàng thiếu niên trượng nghĩa nhưng rảnh rỗi. Dương Quá đã tận dụng đạn chỉ thần công một cách xuất sắc, không chỉ cứu Quách Tương tại thành Tương Dương mà còn tiễn đưa đại hãn Mông Kha của Mông Cổ về nơi xa xăm. Một chiêu, hai mạng, môn công phu này, quả thật không phải dạng vừa, nhưng đạn chỉ thần công không chỉ dừng lại ở dòng họ Dương. Đến Ỷ Thiên Đồ Long Ký, môn tuyệt kỹ này lại xuất hiện với Quang Minh Tả Sứ Dương Tiêu của Minh Giáo, khiến đối thủ lác mắt vì sự lợi hại của hắn. Thậm chí, trong hiệp khách hành, Tả Yên Khách cũng đã luyện thành môn công phu này, nhưng ông lại tự nhận rằng mình chỉ đạt tới mức búng sỏi thì có. Nhưng thần thông thì chưa tới, nghe cũng tội nghiệp nhưng vẫn mang nét hài hước. Nói tóm lại, đạn chỉ thần công là một tuyệt kỹ rất đáng gờm. Dùng ngón cái và ngón trỏ, búng một cái là viên sỏi đã bay đi như tên lửa, tuy nhìn nhỏ bé, nhưng nội lực bên trong lại khủng khiếp vô cùng. Thủ pháp này vừa nhanh, vừa mạnh, chẳng thua gì nhất dương chỉ, chiêu thức trứ danh của Nam Đế. Đúng là nhỏ mà có võ, tham hợp chỉ, chiêu thức bá đạo. Nếu bạn là một fan trung thành của Kim Dung, hẳn Thiên Long Bát Bộ là tác phẩm không thể bỏ qua, và câu Bắc Tiểu Phong, Nam Mộ Dung chắc chắn sẽ khiến bạn liên tưởng ngay đến hai đại cao thủ khuấy động giang hồ. Sức mạnh của Kiều Phong không phải bàn hùng hổ và đáng sợ như một con mãnh hổ, nhưng thực lực của nhà Mộ Dung lại có chút gì đó bí ẩn, khiến nhiều người không nắm bắt được, đặc biệt là khi nhân vật đại diện, Mộ Dung Phục, chỉ còn giữ được phần tàn dư của tuyệt học gia truyền. Dẫu vậy, với vài chiêu còn sót lại, đặc biệt là đấu chuyển tinh di, Mộ Dung Phục cũng đủ khiến giang hồ chao đảo. Chiêu thức gậy ông đập lưng ông này, giúp chàng mô phỏng chiêu của đối thủ để đánh trả, đúng là món quà dành cho những ai thích chơi trò bắt chước. Tuy nhiên, tham hợp chỉ mới thật sự là tuyệt chiêu huyền thoại, và lần cuối cùng nó xuất hiện trên võ lâm chính là khi vị sư thầy áo xám thần bí, điềm tĩnh như một nhà sư, nhàn rỗi, đã sử dụng nó để khóa cứng Đoàn Chính Thuần và Ba Thiên Thạch. Chỉ vài chiêu thức nhẹ nhàng, hai người đã ngã lăn quay như hai bao gạo. Kể từ đó, chẳng ai còn thấy tham hợp chỉ xuất hiện nữa. Mộ Dung Bác, đại cao thủ của Mộ Dung gia tộc, chính là người từng thi triển tham hợp chỉ khiến giang hồ trầm trồ kinh sợ. Trong Thiên Long Bát Bộ, câu chuyện này được nhắc qua lời kể của Hoàng Mi Lão Tăng, một vị cao tăng già nua nhưng gân cốt vẫn còn dẻo dai. Khi ấy, Dung Bác mới 15 tuổi, một thiếu niên phong thái, tuấn tú, nhưng lại lạnh lùng như băng. Dù trẻ tuổi, cậu đã dùng tham hợp chỉ để khiến Hoàng Mi phải thất điên bát đảo. Nhất dương chỉ, từ điểm huyệt đến chữa bệnh. Nếu bạn từng mơ mộng về việc chỉ cần một ngón tay cũng có thể hạ gục thiên hạ, thì xin mời đến với Nhất Dương Chỉ, môn võ công đỉnh cao từ bộ sưu tập tuyệt kỹ võ học của Kim Dung. Đây không chỉ là món bảo bối trong các bữa tiệc luận kiếm, mà còn là cách để bạn trị thương, chữa bệnh và thậm chí điểm huyệt kẻ thù. Tóm lại, Nhất Dương Chỉ chính là cách mà các cao thủ đại lý chạm vào tất cả các vấn đề trong đời. Nhưng đừng vội ngỡ rằng đây là một chiêu trò thông thường. Nhất Dương Chỉ là công phu huyền thoại, do chính Thái Tổ, thần thánh Văn Vũ Hoàng đế, Đoàn Tư Bình, vị vua đầu tiên của đại lý sáng tạo nên. Ông đã phát minh ra hai môn tuyệt học để đời, Nhất Dương Chỉ và Lục Mạch Thần Kiếm. Trong đó, Nhất Dương Chỉ được truyền dạy chỉ trong hoàng tộc đại lý, còn Lục Mạch Thần Kiếm thì là bảo bối riêng của các đệ tử Thiên Long Tự, nơi mà nhiều vị vua và hoàng thân đại lý về già thường tu hành, kiểu như nghỉ hưu theo phong cách siêu cấp võ lâm. Vậy, Nhất Dương Chỉ có gì mà hot đến vậy? Đơn giản là bạn chỉ cần dồn nội lực vào ngón tay trỏ, rồi búng một cái. Chỉ khí xuất ra, điểm trúng huyệt đạo của đối phương, và thế là xong. Nạn nhân dính đòn thì yên tâm, chỉ có một cách để giải huyệt, đó chính là dùng lại Nhất Dương Chỉ. Đặc biệt, nếu ai trong tình trạng hấp hối, món công phu này còn có thể chữa trị vết thương. Điển hình là Hoàng Dung, cô đã suýt chết nhưng lại được Nhất Đăng Đại Sư cứu sống chỉ nhờ vài cú chỉ. Đến Hoa Sơn luận kiếm, nhờ món vũ khí siêu phàm này mà Đoàn Chí Hưng, một bậc cao thủ của đại lý, đã đoạt lấy danh hiệu Nam Đế, trở thành một trong ngũ tuyệt Trung Nguyên. Đặc biệt, Nhất Dương Chỉ chính là vũ khí chuyên dụng để khắc chế các mô công của Âu Dương Phong, mơ người mà cả giới võ lâm đều dè chừng. Nhất Dương Chỉ không chỉ xuất hiện một lần, mà còn tỏa sáng trong 3 bộ truyện kinh điển, Thiên Long Bát Bộ, Anh hùng xạ điêu và Thần điêu hiệp lữ. Trong Thiên Long Bát Bộ, 3 cao nhân sử dụng thành thạo môn võ công này là Trấn Nam Vương Đoàn Chính Thuần,
Bảo Định Đế Đoàn Chính Minh và đặc biệt là thiên hạ đệ nhất ác nhân, Đoàn Diên Khánh, người mà danh hiệu nghe thôi cũng đủ để hiểu. Chỉ gặp một lần là muốn chạy mất dép. Trong Anh Hùng Xạ Điêu, Đoàn Chí Hưng nhờ Nhất Dương chỉ mà trở thành ngũ tuyệt. Ông thậm chí còn ra tay cứu Hoàng Dung khỏi vết thương nghiêm trọng sau khi nàng bị Cửu Thiên Nhận, bang chủ bang Thiết Trưởng đánh trúng. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu, Nhất Dương chỉ không chỉ để chiến đấu, mà còn là thuốc trị, chết hụt siêu nhanh. Đến Thần Điêu Hiệp Lữ, ngoài Nhất Đăng đại sư bậc thầy của Nhất Dương chỉ, thì ba cha con nhà họ Võ là Võ Tam Thông, Võ Đôn Nho và Võ Tu Văn, cũng đều học được môn võ công này. Nguyên nhân là vì Võ Tam Thông từng là một trong 4 đại đệ tử của Đoàn Chí Hưng, thầy giỏi thì trò cũng không kém. Tóm lại, Nhất Dương chỉ chính là ngón tay quyền lực, vừa để đánh đấm, vừa để trị thương. Hễ ai bị điểm huyệt hay trúng thương, thì chỉ cần ngón tay này là sẽ được cứu rỗi. Trên đây là ý kiến cá nhân về các loại chỉ pháp trong thế giới kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn chỉ pháp nào chưa được nhắc đến hay không? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.